Đây là nguyên liệu và gia vị của món cá mú đỏ chiên giòn. Đây là thịt cá mú này. Thịt cá mú thì để đánh vẩy, phi lê sạch này, các gia vị này, gừng thái nhỏ này, hành lá thái nhỏ này, hạt tiêu này, hạt tiêu bột này, mì chính này. Đây là nước tương chin su này, xì dầu chin su đây, bột chiên giòn này, dầu ăn này. Đó, đây là nguyên liệu của món cá mú đỏ chiên xù, cực kỳ là hoành tráng.
Xin mời các bác nhá. Là món cá mú đỏ chiên giòn chấm sốt mayonnaise. Xin mời các bác. Mềm, ngọt. Xin mời các bác. Mời các bác nhé. Phải làm gì? Xin mời các bác. Tuyệt vời. Ngắt cảnh không làm. Đây là nguyên liệu và gia vị của món cá mú đỏ chiên xù. Đây là cá mú đỏ đánh vảy, phi lê, cắt khúc. Đầu tiên là mì chính, bột ngọt. Hai là nước tương chiên xù. Đây là hành lá, trứng gà, gừng thái nhỏ, hạt tiêu, bột chiên giòn, bột chiên xù. Đó. Đây là các gia vị.
Xin mời các bác nhá. Đây gần. Xin mời các bác. Xin mời các bác. Quay lại. Mời bác nha. Tuyệt vời. Đây là nguyên liệu và gia vị của món
cá mú đỏ nấu canh chua, nhưng gọi là cá mú đỏ thôi nhưng mà thật ra là toàn xương với đầu. Đó. Gia vị để nấu này, đây là hành khô này để phi lên thơm tho xong nó mới cho cá vào. Đây là thì là và hành lá tươi. Đây là cà chua, muối, mì chính, nước mắm và mẻ chua. Mẻ chua này thì có thể thay thế bằng bỗng rượu. Xin mời các bác nhé. Quay gần đi. Cá này, đuôi cá này, đầu cá này. Xin mời các bác. Ngon, mặn. Xin mời các bác nhé. Ngon, mặn, béo ngậy. Xin mời các bạn. Tuyệt vời.